Xin chào các bạn. Ôi, đây là cái tép thun màu nha các bạn. Tép thun màu của Mỹ các bạn. Trời, nguyên đây nguyên kiện bên em mới nhập về luôn nha. Đầy kho, hàng đầy kho nha các bạn, hàng đầy kho. Kho Sài Gòn nha, hàng có sẵn tại kho Sài Gòn nha các bạn. Kho Sài Gòn hàng có sẵn, các bạn muốn mua cứ liên hệ bên kho Sài Gòn nha. Hàng rất là nhiều luôn, hàng vô quá trời luôn này các bạn ơi, quá đẹp luôn này, thấy chưa? Quá đẹp, thun màu, thun trắng, thun đen có đầy đủ hết nha. Thun unisex của Mỹ là bên em là chuyên luôn nha các bạn, chuyên luôn nha. Thun bên em là đẹp tuyệt vời luôn các bạn. Hàng mới xinh thua luôn, nói thiệt, em nói thiệt, hàng mới còn xinh thua luôn. Quá đẹp. Hàng đẹp chất lượng mà giá hạt rẻ nữa. Wow, quá trời luôn. Cục nào cục nấy là đẹp đều luôn nha các bạn. Đều hàng luôn. Quá đẹp luôn rồi nè. Ôi, hàng vô đầy kho các bạn, chắc ngắt luôn. Hàng quá trời. Có sẵn kho, hàng có sẵn kho nha các bạn. Thùng nhỏ đẹp. Ôi nè, đây nè, cục nào cũng đẹp hết các bạn, chất lượng luôn. Đây nè. Ôi, cục nhà em nha. Đó, thấy không? Quá đẹp luôn các bạn. Ôi, màu rồi bác ơi. Mê chưa? Mê chưa? Quá đẹp luôn. Ôi, đủ màu, đủ màu, đủ size luôn đó các bạn. Đủ màu, đủ size luôn. Quá đẹp. Ôi, cục nào cục nấy mê luôn. Tem con voi nha, tem con voi nhà em nè. Đó. Cực kỳ.